Hallelujah. Chúa ban phước, Chúa ban ân điển, Chúa ban lắng nớp, Chúa ban tất cả mọi tuyệt vời. Hallelujah. Tất cả mọi người ở đây là hình ảnh tuyệt đẹp của Đức Chúa Trời. Hallelujah. 나는 어때요? Quý vị là hình ảnh đẹp đẽ của Đức Chúa Trời, thì còn tôi thì sao ạ? cảm ơn. 제가 오늘은 혼자 왔어요. Ngày hôm nay thì tôi đến một mình. 제가 오토바이 타고 이렇게 왔는데 Tôi đi xe máy đến. 오면서 뭘 했을까요? Quý vị nghĩ là tôi đến thì tôi làm gì ạ? Ai biết ạ? Tôi đến sau đó tôi làm gì ạ? 뭘 했다 그래? đúng rồi. 근데 무슨 đúng rồi. Dĩ Nhưng nhiên mà là tôi đến để cầu nguyện. cầu nguyện gì? Nhưng mà tôi cầu nguyện cái gì ạ? 무슨 기도를 했을까요? Tôi cầu nguyện điều gì đây ạ? 무슨 기도? không. 야, cầu nguyện chung. cầu nguyện chung. 주기도문을 했어요. Tôi đã cầu nguyện bài cầu nguyện chung. 몇 번을 했을까요? Quý vị nghĩ là tôi cầu nguyện bài cầu nguyện chung mấy lần ạ? 50 lần, không phải. 몇 번 정도 했을까요? Quý vị nghĩ là quý vị đáng xem tôi cầu nguyện bao nhiêu lần ạ? 이번에는 25번을 했어요. Lần này thì tôi cầu nguyện 25 lần. 근데 6년 전에 여기 올 때는 제가 그때는 좀 젊었는데 한 40여 번, 40번 내지 50번을 했어요. Nhưng mà cỡ trước khi mà tôi tôi đến đây lúc đầu á, thì lúc đó tôi còn trẻ thì tôi cầu nguyện cỡ từ 30, 40 tới 50. 올 때 그렇게 하고 갈 때 하면 그 왔다 갔다 하면 한 100번 가까이를 주기도문 할 수 있었어요. Nếu như mà tôi tính cả cái thời gian mà tôi đến rồi là thời gian tôi đi về nhà tôi nữa thì tôi cầu nguyện chắc cũng gần 100 lần. 이제는 6년이 지나서 늙어가지고 Nhưng mà đó là 6 năm 집중이 trước 되지 thôi. 않아요. Bây giờ là tôi 6 năm mà tôi già hơn một miếng rồi thì tôi không cầu nguyện nhiều đến như thế được nữa. 그래서 올 때 한 2, 30번을 하고 Vậy thì lúc mà tôi đi đến thì tôi cầu nguyện cỡ 20, 30 lần. 갈 때 2, 30번을 하면 Rồi khi đi về thì cũng cỡ 30 lần. 왔다 갔다 하면 한 50번 정도 Vậy 해요. thì nếu như mà tính luôn cả đi cả về thì cỡ 50 hoặc là hơn thôi. 제가 왜 주기도문을 하게 되었을까요? Vậy quý vị nghĩ xem mà tại sao tôi lại cầu nguyện bài cầu nguyện chung như vậy? 조용기 목사님이 목회자란 비밀을 알려줬어요. Vậy thì ông mục sư Châu Yong Ki đã dạy cho chúng tôi một cái bí quyết, một cái gọi là bí kíp đó, cho những cái con người phục vụ Chúa. 성도들한테는 말하지 않고 목회자 모임에서 목회자들한테 Và cái 이야기했어요. điều này thì ông mục sư Châu Yong Ki không có nói với các tín hữu trong hội thánh, nhưng mà chỉ nói với những con người đang làm mục vụ, những cái người đang hầu việc Chúa là các mục sư. 그 비밀 중에 한 가지가 뭘까요? Thì quý vị nghĩ xem là trong những cái bí mật mà ông đã hướng dẫn chúng tôi ấy, thì nó là gì ạ? 뭘까요? cầu nguyện chung. Dạ, đó chính là cầu nguyện bài cầu nguyện chung. 하루에 50번을 주기도문으로 기도한대요. Và ông bảo là một ngày những người phục vụ Chúa, những cái mục sư thì phải cầu nguyện bài cầu nguyện chung cỡ 50 lần. 주기도문만 막 하면 30분이 걸려요. Nếu mà chúng ta cứ cầu nguyện liên tục như vậy thì 50 lần chúng ta sẽ mất cỡ 30 phút. 근데 주기도문에다가 기도 제목을 하나 실어서 하면 1시간 정도 걸려요. Nhưng mà nếu chúng ta cầu nguyện bài cầu nguyện chung và thêm một cái nan đề nữa thì chúng ta có thể cầu nguyện 1 tiếng đồng hồ. 조영기 목사님은 몇 번 한다고요? Thì chúng ta nghĩ là ông mục sư Châu Yong Ki bảo là cầu nguyện bao nhiêu lần ạ? 50번. 50 lần thôi. 그러면 여러분은 몇 번 하실래요? Vậy quý vị muốn cầu nguyện với Chúa bao nhiêu lần ạ? 조영기 목사님의 영감의 갑절을 얻으시기를 예수 이름으로 축복합니다. Tôi chúc phước cho quý vị cũng sẽ nhận được Đức Thánh Linh một cách tràn đầy và bội phần ạ. 할렐루야. 조영기 목사님 50번 하면 우리 홈 목사님은 몇 번 해야 갑절의 영감을 받을 Vậy 수 thì nếu như 있을까요? chúng ta xin Chúa là Chúa ơi, xin thần của Ngài đổ đầy trên con một cách bội phần, thì nếu như ông mục sư Châu Yong Ki cầu nguyện 50 lần thì ông mục sư Hồng phải cầu nguyện bao nhiêu ạ? 야, 100 lần. 100 lần ạ.
그래서 제가 하루에 100번을 하려고 작정을 했어요. Tức là tôi gọi là đưa ra một cái quyết tâm là một ngày tôi phải cầu nguyện 100 lần. 할 수 있었을까요? Nhưng 없었을까요? mà tôi muốn hỏi rằng là quý vị nghĩ xem mà tôi có làm được hay là tôi không làm được à? 못했어요. 했어요. Tôi đã làm được. 한 번 해보니까 다음부터 못하겠더라고요. Tôi làm được một lần nhưng mà lần sau tôi làm không được nữa. 그 다음 날도 100번 하려고 했어요. Lần sau thì tôi cố gắng lắm thì cũng được 100 lần. 한 5, 60번 하니까 못하겠어요. Nhưng mà kiểu không thể nào mà hơn được nữa. 그래서 깨달았어요. Bắt đầu tôi nhận biết được. 이 50번이 하루에 50번 하는 것이 일도 하고 목회도 하고 다른 기도도 하고 성경도 읽고 50번이 맥시멈이구나. Vậy thì tôi mới hiểu ra được là một ngày chúng ta bận rất là nhiều công việc, nào là công việc, nào là ăn uống, nào là chuẩn bị mọi thứ, nào là chăm sóc hội thánh. Vậy thì 50 lần chính là cái số tối đa rồi. 그래서 그때부터 50번을 했어요. Và từ lúc đó thì tôi mới hiểu lý do tại sao một sư Cho Jong Ki lại bảo là 50 lần thôi. Và tôi đã hiểu và tôi đã làm theo. 지금도 제가 주기도문으로 기도를 합니다. Và cho đến bây giờ thì tôi vẫn liên tục cầu nguyện cái bài cầu nguyện chung đó. 여러분도 하루에 50번씩 주기도문 하기를 예수 이름으로 축복합니다. Tôi cũng chúc phước cho thầy quý vị một ngày chúng ta có thể cầu nguyện với Chúa là 50 lần. 그리고 조영기 목사님은 하루에 5시간 이상을 기도했어요. Chúng ta biết là ông mục sư Cho Jong Ki thì mỗi ngày ông cầu nguyện với Chúa hơn 5 tiếng đồng hồ. 개척해 놓고는 처음에는 시간이 많을 때는 10시간까지 했대요. Và ông thậm chí ông nói là nếu như ngày đó ông có nhiều thời gian hơn thì ông cầu nguyện đến 10 tiếng đồng hồ. 우리 홈 목사님이 조영기 목사님의 갑절에 영감 있기를 축복합니다. Tôi cũng chúc phước cho ông mục sư Hồng có thể nhận được thánh linh của Chúa một cách bội phần và làm được nhiều hơn thế nữa ạ. 아멘. 근데 조영기 목사님이 5시간 했으면 홈 목사님은 몇 시간 해야 갑절의 영감을 받을 수 Vậy tôi xin 있을까요? hỏi lại, nếu như mục sư Cho Jong Ki cầu nguyện 5 tiếng thì ông mục sư Hồng phải cầu nguyện bao nhiêu thì mới được gọi là bội phần ạ? 야, 뭐 있대? 할 수 있겠어요? Không biết là mục sư Hồng thấy thế nào, có thể làm được không ạ? 줄까? 제가 그래서 5시간은 못하고 7시간 기도하려고 마음을 먹었어요. Vậy thì lúc đó thì tôi mới nói Chúa giúp đỡ con cầu nguyện được 7 tiếng đồng hồ. 할 수 있었을까요? Nhưng mà 없었을까요? quý vị nghĩ tôi là có cầu nguyện được 7 tiếng không ạ? không, 할 수 없. Dạ không ạ. 한두 번은 했어요. Dĩ nhiên là tôi làm được nhưng mà 1-2 lần thôi. 그런데 매일은 택도 없어요. 아주 못했어요. Nhưng mà mỗi ngày mà để cầu nguyện 7 tiếng thì tôi có thể là tôi không làm được. 제 영감과 영역의 수준은 3시간이구나 하고 알았어요. Và tôi hiểu rằng là cái sự thần cảm dành cho tôi và cái khả năng tối đa của tôi đó là một ngày 3 tiếng đồng hồ. 새벽에 5시부터 8시까지 기도하면 3시간이 돼요. Sáng sớm tôi thức dậy từ lúc 5 giờ tôi cầu nguyện đến 8 giờ là 3 tiếng. 다 못하고 2시간 하면 저녁에 1시간 하면 하루에 3시간이 돼요. Và nếu như mà tôi không cầu nguyện được tới 8 giờ thì tôi sẽ cầu nguyện 2 tiếng buổi sáng thôi. Và buổi tối tôi sẽ dành thêm 1 tiếng nữa để mình cầu nguyện. 근데 하루에 7시간을 기도하고 싶었어요. Nhưng mà thật lòng mà tôi rất muốn là một ngày tôi cầu nguyện với Chúa 7 tiếng đồng hồ. 근데 매일은 못하고 일주일에 한 번은 내가 7시간을 해야지 하고 지켰어요. Và tôi bắt đầu quyết tâm rằng là nếu như mỗi ngày tôi cầu nguyện 7 tiếng thì hơi quá sức. Vậy thì tôi sẽ dành ra một ngày trong tuần tôi sẽ cầu nguyện 7 tiếng. 금요일 날 금요 기도회가 있는데 Vào buổi tối thứ sáu thì có cái buổi cầu nguyện. 금요일은 무조건 3시간 기도하고 새벽에 3시간 Vậy thì 기도하고 tôi định là thứ sáu là buổi sáng sớm tôi phải cầu nguyện 3 tiếng đồng hồ. 그리고 저녁에 2시간을 이제 기도회 때 기도를 합니다. Rồi buổi tối thứ sáu thì 2 tiếng nữa. 그리고 저만 남아서 2시간을 더 기도해요. 저만 남아서 2시간 더 기도해요. Và nếu như mà còn một mình tôi thì sau khi mọi người đã về tôi cầu nguyện thêm 2 tiếng nữa. 그러면 몇 시간이 되죠? Vậy thì đủ bao nhiêu tiếng rồi ạ? 7시간이 돼요. 7 tiếng. 저만 하는 것이 아니라 성도들도 하도록 저녁에 8시부터 12시까지 금요일은 기도를 했어요. Không chỉ tôi thôi đâu nhưng mà còn các tín hữu nữa thì chúng tôi cầu nguyện vào buổi tối từ 8 giờ cho đến 12 giờ. 여러분이 원하면 7시간을 일주일에 한 번은 기도하세요 하고 도전을 했어요. Nếu chúng ta thật sự muốn
mình cầu nguyện với Chúa nhiều thì chúng ta hãy đặt ra một cái thách thức cho chúng ta, đó là mỗi tuần chúng ta dành ra một ngày mình sẽ cầu nguyện với Chúa 7 tiếng. 그래서 철야하면서 기도를 했어요. 철야하면서 기도해요. Nếu chúng ta có thể chúng ta cứ cầu nguyện hết sức mình. 앉아서 버티면 8시부터 새벽 4시까지 중간에 조금 쉬고 Thế là từ 6 giờ rồi cho đến sáng sớm luôn hôm sau. Nếu chúng ta mệt thì mình có thể nghỉ ở giữa chừng một chút cũng được. 그러니까 한 달에 한 번은 그렇게 철야하면서 기도했어요. Hoặc là một tháng chúng ta một lần chúng ta hãy cầu nguyện như thế. 근데 여기 와서는 제가 기도를 할 수가 없었어요. Nhưng mà khi tôi đến đây thì tôi không cầu nguyện như thế được ạ. 근데 뒤돌아보니까 Nhưng mà khi mà tôi đã cầu nguyện rồi, 제가 한 달에 한 번은 6년 전에 여기 와서 은혜를 받았어요. 하나님이 기뻐하시는 기도회구나. và khi mà tôi đến đây tôi tham dự thì tôi thấy rằng là đây chính là cái sự thờ phượng mà Đức Chúa Trời rất là đẹp lòng, sự cầu nguyện mà Chúa đẹp lòng. 한 달에 한 번씩은 내가 여기 와서 같이 기도해야지. Tôi nghĩ rằng là một tháng tổ chức một lần ở đây thì tôi muốn đến và tôi tham dự chung với quý vị. 한국에 가는 거 빼놓고는 제가 여기 와서 하루 그냥 아침 8시, 9시부터 앉아서 오후 4시까지 앉아서 기도했어요. Và ban đầu cái lúc đầu tôi cũng đã thử đến đây và tôi từ sáng sớm và tôi cầu nguyện, tôi ngồi ở dưới đây, tôi cầu nguyện cho đến 4 giờ chiều. 우리 꼬마이 아까 간증을 했는데 Lúc nãy thì cô Mai có làm chứng. 제가 알아들었을까요? 못 Quý vị nghĩ là 알아들었을까요? tôi có nghe, tôi có hiểu không? không hiểu. chỉ hiểu rõ là tin được con. tin được con. 그리고 성경 말씀을 예수님 시험하는 성경 말씀은 제가 알아들었어요. Tôi hiểu được chính đứa con là tôi nghe cái khúc mà cô bảo là Chúa Giêsu cũng bị cám dỗ thì tôi hiểu được bối cảnh lúc đó. 왜냐하면 성경 말씀이니까. Bởi vì đó là lời Kinh Thánh nên có thể là tôi sẽ nghe hiểu được. 근데 보통은 못 알아들어요. Nhưng mà còn những cái khác thì nghe cũng không hiểu lắm ạ. 목사님들이 여기서 1시간, 2시간 설교를 하면 Nếu như mà ở trên đây mục sư giảng 1 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ, 처음에는 알아들으려 노력을 해요. ban đầu thì tôi có thể gọi là tôi cố gắng, tôi nỗ lực để tôi nghe, tôi hiểu. 나중에는 포기해요. Nhưng mà tới cái khúc sau là tôi sẽ bỏ cuộc. 그럼 뭐 하겠어요? Quý vị nghĩ nếu mà tôi bỏ cuộc thì tôi sẽ làm gì quý vị? 그냥 속으로 기도하는 거죠. Tôi cầu nguyện ở trong lòng tôi thôi. 지난 6년 동안 최소한 한 달에 한 번은 7시간 하나님 앞에 여기 와서 기도한 거예요. Vậy thì tôi cũng nói với Chúa chơi mỗi tháng một lần, tôi cũng muốn đến đây để cầu nguyện với Chúa. Ví dụ như là 7 tiếng đồng hồ. 여러분의 기도회가 제 영감을 지켜준 거예요. Và chính những cái buổi kiên nhẫn cầu nguyện ở đây là của quý vị đã gìn giữ cái điều đó ở trong lòng tôi. 여러분도 이 기도를 통해서 큰 은혜 받으시고 능력 받으시기 바랍니다. Tôi mong mà thông qua những buổi cầu nguyện này chúng ta cũng đón nhận được sự chữa lành, đón nhận được ơn phước của Chúa. 저를 위해서 기도해 주시기 바랍니다. Và tôi cũng mong là quý vị sẽ nhớ đến tôi ở trong lời cầu nguyện. 무슨 기도 하실래요? Quý vị muốn cầu nguyện cho tôi như thế nào ạ? sức khỏe. nữa. Còn gì nữa không ạ? 영감의 갑절을 위해서 기도해 주시기 Cầu nguyện 바랍니다. để thần của Chúa được đổ đầy cho tôi một cách vội phần ạ. 한국의 목사님들은 조영기 목사님을 존경합니다. Quý vị thấy là khi mà nói về mục sư Joyonki thì ai cũng sẽ rất là tôn trọng ông. 어떤 분들은 별로 안 좋아해요. 싫어하는 분도 있어요. Nhưng mà cũng có một vài người thì cũng không thích. 근데 저는 좋아해요. Nhưng mà riêng tôi thì tôi rất là yêu mến. 닮고 싶었어요. Tôi rất muốn giống ông mục sư Joyonki. 조영기 목사님이 청년 때에 외국 선교사님하고 동역을 했어요. Ông mục sư Joyonki thì ông làm việc với rất nhiều cái nhà người truyền, những giáo sĩ đến từ nước ngoài. 그래서 미국 선교사님이 미국 유학을 시키려고 했어요. Và có đợt thì ông làm việc với các giáo sĩ Mỹ thì ông cũng được đi sang Mỹ để du học. 그래서 영어도 열심히 하고 유학 가려고 준비를 했어요. Lúc đó thì ông cũng phải chuẩn bị cho cái kỳ đi du học. 최자실 목사님이 옆에서 장모님이죠. 아니 조 목사, 조 전도사, 당신이 가버리면 이 성도들 어떡할 거야? Lúc đó thì cái một ông trưởng lão trong hội thánh mới bảo ông mục sư Joyonki á, thì lúc đó ông mục sư Joyonki chỉ đang là truyền đạo thôi. Thì ông trưởng lão đó mới nói rằng là bây giờ truyền đạo cho đi rồi á, thì hội thánh những tín hữu này ở đây sẽ làm sao? 그래서 포기를 하고 목회를 했어요. Lúc đó thì ông mục sư Joyonki đã từ bỏ cái việc đi du học để tiếp tục hỗ trợ và quản nhiệm hội thánh. 그러니까 하나님께 3,000명이나 되는 성도를 보내줬어요. 몇 년이 안 됐어. 2, 3년이 안 됐어.
Lúc đó thì Chúa Ngài cho cái tín hữu đến với hội thánh rất là đông, lúc đó thì cỡ 3.000 người. 그리고 막 교회가 부흥했어요. Lúc đó thì hội thánh mới bắt đầu được phấn hưng. 저는 조영기 목사님을 닮고 싶었어요. Và nên là riêng tôi rất là muốn trở nên giống như mục sư Châu Trung Kỳ. 어제 우리 미국에서 이렇게 이야기했어요. Và lúc đó tôi nghe được chánh tiến sĩ thì ông phải tốn cỡ 200. 저는 대학교를 졸업할 때 다른 사람들의 학비보다 반도 안 되는 돈으로 대학교를 졸업했어요. Mặc dù tôi cũng là một người tốt nghiệp đại học nhưng mà tôi trả tiền học phí cũng không bằng một nửa so với những người khác nữa. 아마 4분의 1, 3분의 1밖에 안 들었을 Cũng 거예요. không tới được 1/3 nữa. 어떻게 그렇게 했을까요? Quý vị nghĩ tại sao tôi lại trả học phí ít như vậy à? 국립대학은 사립대학의 반밖에 되지 않아요. Là giống như là học không á, thì cái tiền học phí nó sẽ rất là rẻ hơn so với những trường tư. 국립대학이 사립대학보다 들어가기가 더 어려워요. Và dĩ nhiên ở trường công thì cái mức học của nó sẽ khó hơn. 근데 거기서 제가 장학금을 받으니까 또 반밖에 내지 않았어요. Lúc đó thì tôi nhận được học bổng nên là cái số học phí tôi đóng nó không tới một nửa nữa. 저는 돈도 별로 들지 않고 대학교 졸업을 했어요. Thì tôi đã được tốt nghiệp đại học với một cái mức học phí rất là thấp. 그리고는 토지주택공사에 입사를 했어요. Và bắt đầu thì tôi cũng được vào trong một cái công ty lớn. 토지주택공사는 지금 또 삼성전자보다 낫고 현대자동차보다 낫고 LG전자보다도 더 좋은 회사예요. Nó giống như là một cái công ty lớn, công ty mẹ vậy, và từ công ty đó thì nó ra các công ty điện tử giống như là Samsung hoặc là công ty xe như là Hyundai vậy. 예. 지금도 들어가기가 더 힘들어요. Và thật ra nếu mà nói bây giờ mà chúng ta xin việc vào công ty lớn á, cái tập đoàn đó thì sẽ rất là khó. 저는 거기서 이제 매니저, 과장까지 했는데 tôi là trưởng phòng như là một cái người quản lý ở trong đó. 제가 영어를 잘 했기 때문에 유학을 제가 손만 들면 원하면 유학 가서 박사학위를 딸 수 있었어요. Bởi vì tôi là một cái người cũng rất là giỏi tiếng Anh nên là chỉ cần tôi đồng ý thôi thì lúc nào công ty cũng có thể hỗ trợ cho tôi đi học và để lấy bằng tiến sĩ. 근데 제가 누구를 닮기를 원했어요? Nhưng mà lúc nãy tôi nói là tôi muốn trở nên giống ai ạ? 예, 조영기 목사님. Giống mục sư Châu Trung Kỳ ạ. 저는 목회도 하지 않으면서 주님을 위해 가 유학 포기하겠습니다 했어요. Lúc đó thì tôi cũng nghĩ rằng mình sẽ không muốn đi du học, tôi từ bỏ cái việc đi du học để tôi muốn làm một vụ. 포기하고 신학을 하고 교회 개척을 했어요. Lúc đó thì tôi không có đi du học ở trong theo như công ty GSID nữa, nhưng mà tôi từ bỏ và tôi bắt đầu vào trường thần học. Sau đó thì tôi mở hội thánh. 제가 하나님 앞에 야베스의 기도를 드린 적이 있어요. Đã có lần tôi cầu nguyện giống như là Gia-bê vậy. 지경을 복의 복을 다하시고 지경을 넓혀 주세요. Xin Chúa Ngài ban phước và Ngài mở rộng bờ cõi của tôi. 그래서 제가 원치도 않게 신학 교수가 되었어요. Và mặc dù là tôi cũng ban đầu không phải là dự định của tôi, nhưng mà cuối cùng thì tôi cũng trở nên một người giáo sư dạy ở trong trường thần học. 신학 교수가 된 지 한 10년이 지나가지고 Và sau đó thì trôi qua 10 năm. 그 총장님이 저한테 박사학위를 주겠다고 했어요. Và bắt đầu thì thầy viện trưởng mới bảo là tôi nên lấy bằng tiến sĩ. 제가 목회하는데 별로 필요 없다고 생각해서 받지를 않았어요. Lúc đó thì tôi cũng nói là tôi không muốn, bởi vì tôi nghĩ là tôi muốn làm một vụ trước, tôi muốn mở hội thánh trước, nên là tôi chưa nghĩ đến cái vấn đề mà nhận bằng tiến sĩ. 여러분, 조영기 목사님이 박사학위가 있을까요, 없을까요? Quý vị đoán xem là ông mục sư Châu Trung Kỳ có bằng tiến sĩ không ạ? Có hay không có? có, 야. 아마 선교학 박사도 있고
명예 박사 몇 개 있을 거예요. Tôi nghĩ là ông sẽ có nhiều bằng tiến sĩ. Năm nay tiến sĩ mục vụ rồi tiến sĩ truyền giáo, rất là nhiều bằng tiến sĩ. 예, 우리 어제 마이 목사님은 20만 불이나 들여가지고 세월이 오래 걸려서 박사학위를 땄는데 Thì mình thấy giống như là ông mục sư Mai hôm qua nói cái quá trình học nó kéo dài và mất phải hơn 200.000 đô. 저는 거의 장학금 받아가지고 하나님께서 또 박사학위를 선물로 주셨어요. Nhưng mà tạ ơn Chúa thì tôi cũng không phải chi trả một cái số tiền học phí lớn như vậy, nhưng mà tôi cũng đã nhận được bằng tiến sĩ ạ. 할렐루야. 제가 이런 간증은 잘 안 해요. Nói thật thì tôi cũng không thường làm chứng hay là khoe mẽ về bản thân mình như vậy đâu, tôi cũng không hay thường nói như thế. 근데 제 집사람이 여보 어제 마이 목사님도 박사학위 받은 거 이야기를 했는데 당신 또 간증 좀 하라 했어요. Nhưng mà vợ tôi có nói với tôi rằng là ngày hôm qua ông mục sư Mai của trường Thần học Logos đã làm chứng và nói về cái việc mà nhận bằng tiến sĩ, nên là thôi ông thì cũng lên làm chứng với quý vị một chút đi. Vợ tôi nói như thế. 예, 우리 옛날에 임금에게 아주 충성스러운 신하가 있었어요. Hồi xưa thì có một cái người hầu rất là trung tín với vua. 이 신하는 에츠가로 아주 아내의 말을 잘 듣고 아내 사랑하는 사람으로 소문이 났어요. Và cái người hầu này được có một cái tin đó là người này rất là thương vợ, rất là nghe lời vợ. 예. 근데 어느 날 임금이 신하들을 이렇게 불러 모았어요. Và một ngày thì vua tập trung các thần lại, các trung thần lại. 아내를 사랑하고 아내의 말을 잘 듣는 사람은 이쪽에 서시고 Nói rằng là trong các ngươi thì có ai là nghe lời vợ và thương vợ thì qua hướng này. 아내 말을 잘 듣지 않는 사람은 이쪽에 서십시오. Và những người mà không nghe lời vợ thì các ngươi hãy sang bên này. Vua nói như vậy. 그래서 모든 신하가 이쪽에 다 섰어요. Và tất cả những cái người thần đó, những cái quân thần của vua đó thì tập trung hết bên này. 근데 에체가로 소문난 그 신하 한 명만 이쪽에 섰어요. Nhưng mà riêng cái người trung thần với vua, cái người mà lúc nãy ông nói là yêu vợ và nghe lời vợ thì ông lại đứng phía bên kia. 그래서 임금님이 물었어요. 궁금해서 물었어요. Lúc đó thì ông vua rất là tò mò nên mới hỏi cái người trung thần của mình. 아니, 당신은 에체가로 소문이 났는데 왜 아내 말을 안 듣는 데스가 있어요? Ông vua bảo là ngươi rất là yêu mến vợ và rất nghe lời vợ, thậm chí là cái tin đồn nó lan khắp nơi rồi, nhưng mà tại sao ngươi lại đứng phía bên này mà không phải là bên này? 오늘 아침에 출근을 하는데 Và buổi sáng này thì tôi bắt đầu đi làm. 집사람이 말하기를 Vợ tôi nói 사람 많은 데는 가지 마세요라고 했대요. Ông không phải ông nói mà là cái người trung thần đó nói rằng là đừng có đứng ở cái chỗ đông người. Cái chỗ nào mà đông người thì đừng đứng chung với họ. Quý vị hiểu không ạ? Không hiểu rồi. Yeah. Không hiểu rồi. Hiểu rồi. Hiểu rồi thì cười. Hiểu rồi mà ông thấy quý vị không cười á, nên là ông nghĩ quý vị chưa hiểu. 제 아내가 간증하라고 해가지고 제가 한 거예요. Nên là tôi nói cái điều này để tôi cũng cho quý vị biết là tôi cũng giống như cái ông đấy. Vợ tôi bảo là làm chứng nên tôi cũng xin phép làm chứng đôi chút 여러분, 저를 위해서 영감의 갑절을 조영기 목사님의 영감의 갑절을 제가 구한 적이 있어요. Tôi đã có lần tôi cầu nguyện rằng là Chúa ơi, xin Chúa thần linh của Chúa đổ đầy trên con một cách bội phần giống như là ông mục sư Choyongki. 근데 제가 조영기 목사님의 10분의 1만 돼도 감사해요. Nhưng mà thật ra trong lòng tôi hiểu được rằng là tôi chỉ bằng 1/10 của mục sư Choyongki thôi thì tôi đã rất là biết ơn Chúa rồi. 조영기 목사님하고 저하고는 비교가 안 돼요. Tôi không dám so sánh mình với mục sư Choyongki. 그러나 비전은 입을 넓게 열라 내가 채우리라 했기 때문에. Nhưng mà Kinh Thánh ghi lại là xin Chúa ngày chúng ta hãy mở rộng bờ cõi của chúng ta. Chúa là đấng sẽ giúp đỡ mở rộng và Ngài sẽ ban cho chúng ta một cách dư đầy. 여러분도 입을 넓게 열고 기도하시기 바랍니다. Và Chúa bảo là hãy há hoác miệng ngươi ra thì ta sẽ đổ đầy nó. Hy vọng là chúng ta sẽ há hoác miệng của chúng ta ra. 하나님의 말씀을 들을 때 khi chúng 하나님의 말씀을 하나님의 말씀으로 듣도록 기도하시기 바랍니다. Khi chúng ta lắng nghe lời Chúa thì mình hãy cầu nguyện Chúa cho giúp đỡ con có thể lắng nghe và hiểu được lời của Ngài. 하나님의 말씀을 여러분이 전할 때
인간의 말이 아니라 하나님의 말씀으로만 전할 수 있도록 기도하시기 바랍니다. Chúng ta hãy cầu nguyện rồi khi chúng ta nói ra, chúng ta không nói những lời của con người nhưng mà nói ra những lời của Đức Chúa Trời. 우리 다 같이 일어나서 기도 한번 합시다. Tôi xin phép được mời hết thảy chúng ta đồng đứng lên, chúng ta sẽ cầu nguyện với Chúa. 하나님의 말씀을 하나님의 말씀으로 듣기 위해서 기도하시기 Cầu 바라고, nguyện là Chúa ơi, chúng con lắng nghe những lời chia sẻ giống như là những lời của Ngài đến với tâm linh của chúng con. 저를 위해서는 조용기 목사님의 갑절의 영감을 주셔서 하나님의 말씀을 하나님의 말씀으로만 증언하도록 기도해 주시기 바랍니다. Xin quý vị cũng cầu nguyện cho tôi đó là thần linh của Chúa cũng đổ đầy trên tôi một cách bội phần, giống một sư Choi Yong Ki, để những lời chúng tôi nói ra là những lời mà Chúa dẫn dắt và những lời Chúa muốn tôi nói. 그리고 여러분들은 여러분 자신을 위해서 강 목사님의 영감의 갑절을 주세요 하고 기도하시기 바랍니다. Nên là tôi mong là quý vị sẽ cầu nguyện cho chính tôi để rồi tôi cũng được đổ đầy thần linh của Chúa một cách bội phần. 그러면 여러분은 조영기 목사님의 몇 갑절의 영감을 얻을까요? Thì quý vị muốn nhận bao nhiêu phần thánh linh giống như là một sư Choi Yong Ki ạ? 남갑도 봉갑도 Nhận lên 4 lần chứ. 입을 넓게 열라 내가 채우리라 하나님 Vậy thì Chúa 말씀하셨습니다. nói rằng là hãy háo hác miệng ngươi ra, hãy ta sẽ đổ đầy nó. Chúng ta với đức tin hãy mở lòng chúng ta ra. 두 손 번쩍 드시고 Chúng ta cùng đưa đôi tay của mình lên để chúng ta 주여 cầu nguyện với Chúa. 삼창하시고 Chúng ta sẽ kêu cầu Chúa ơi 3 lần. Chúng ta sẽ cầu nguyện. 주여 주여 Câu 2. 다 같이 합독하겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc chung với nhau câu kinh thánh này, Roma đoạn 12 câu số 2. 예, 앞에 스크린 보면 돼요. Chúng ta xem ở trên phần máy chiếu là được ạ. Tôi đã có làm sẵn rồi. hai ba. Đừng làm theo đời này, nhưng hãy biến hóa bởi sự đổi mới của tâm thần mình, để thử cho biết ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Đức Chúa Trời là thế nào. 네, 무엇을 분별하라 했습니까? Thử để làm gì ạ? 야, 하나님의 뜻을 분별하라 했어요. Để biết ý muốn tốt lành. 하나님의 뜻 가운데 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 무엇인가 분별하라 했어요. Đầu tiên là mình thấy là để thử cho biết ý muốn Chúa, thì trong đó có 3 điều: ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn. 그러면 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 있다면 하나님의 기뻐하지 않는 뜻도 있다는 거예요. Vậy thì nói ngược lại, nếu như có ý muốn tốt lành, đẹp lòng thì cũng sẽ có những ý muốn không đẹp lòng Chúa. 하나님의 뜻 가운데는 기뻐하는 뜻이 있고 기뻐하지 않는 뜻이 있어요. Vậy thì trong ý muốn của Đức Chúa Trời có những ý muốn làm đẹp lòng Ngài và những điều không đẹp lòng Ngài. 네, 우리 성경 찾아서 한번 읽어주세요. 에베소서 1장 11절 Ê-phê-sô đoạn 1 câu 11. 한번 읽어주세요. Yeah. 1장 11절. Ấy là trong Ngài mà chúng ta đã nên kẻ dự phần kế nghiệp như đã định trước đó cho chúng ta, được điều đó theo mạng lệnh của Đấng làm mọi sự hiệp với ý quyết đoán. 네, 우리 이 11절에서 하나님이 어떤 분이라고 성경은 말하나요? Và ở trong đây câu 11 ghi Đức Chúa Trời là Đấng như thế nào ạ? 하나님은 그 마음의 뜻대로 일하시는 분이다, 역사하시는 분이다 합니다. Như đã định trước cho chúng ta được điều đó. 그러면 제가 물어보겠습니다. Rồi tôi hỏi quý vị, 여러분, 사람이 예수 믿지 않으면 천국 갈까 지옥 갈까요? những người không tin Chúa thì họ đi địa ngục hay là lên thiên đàng ạ? 그러면 지옥 가는 것이 하나님의 뜻일까요? 아닐까요? Vậy thì cái việc mà họ xuống địa ngục đó, nó có là ý muốn của Đức Chúa Trời hay không? 지옥 가는 것이 하나님의 뜻이라 하는 분 손 들어보세요. Vậy thì tôi chia làm hai trường phái nha. Ai bảo rằng là những người đi địa ngục đó cũng là ý muốn của Chúa, giơ tay. 뜻이에요? 야, 지옥 가는 것이 하나님의 뜻이 아니다 하는 분 손 Ai bảo 들어보세요. không phải là ý muốn của Chúa? 아닌 거예요. Không phải hả?
1장 11절 다시 읽어주세요. Vậy tôi đọc lại câu Ê-phê-sô đoạn 1 câu 11. Ấy cũng là trong ngày mà chúng ta đã nên kẻ dự phần kế nghiệp, như đã định trước cho chúng ta được điều đó, theo mạng của đấng làm mọi sự hiệp với ý quyết đoán. 예, 모든 일들이 하나님의 마음의 원대로 하나님이 결정하는 대로 하시는 분이 하나님이에요. Vậy thì mình thấy Đức Chúa Trời được định nghĩa thông qua câu kinh thánh này, có nghĩa Đức Chúa Trời Ngài làm mọi điều theo ý muốn của Ngài. 맞아요? Đúng không ạ? 그러면 지옥 가는 것은 하나님의 뜻에 포함될까요? 안 될까요? Vậy tất cả mọi sự nó diễn ra đều nằm trong ý muốn của Chúa. Vậy thì những con người bị đi địa ngục đó, nó có nằm trong ý muốn của Chúa hay không? 포함 안 돼요? Không ạ? 모든 일이잖아요. Rõ ràng ở đây mình hiểu được rằng là tất cả mọi điều nó diễn ra đều nằm trong ý muốn của Chúa. 여러분 마귀와 그 사자들과 불신자들을 지옥에 보내는 분이 누구예요? Vậy thì tôi hỏi lại, cái đấng mà khiến cho ma quỷ và những người không tin phải vào địa ngục là ai ạ? 예, 하나님이 보내요. Vẫn là Chúa. 근데 하나님의 뜻이 아닐까요? 맞을까요? Vậy thì tôi hỏi lại, cái điều đó nó có phải là ý muốn của Chúa hay không? Là ý định của Chúa hay không? 하나님의 뜻에 포함이 되는 거예요. Vậy thì ở đây tôi sẽ nói một cách rộng ra, đó là nó nằm trong ý định, nằm trong cái ý của Chúa, cái điều mà Chúa Ngài muốn tể trị. 사랑하는 여러분, 지금 제가 아주 지옥과 천국에 대해서 이야기를 하지만 우리의 삶에도 똑같이 이걸 분별할 줄 알아야 돼요. Bây giờ tôi đang nói về cái vấn đề thiên đàng và địa ngục thôi, nhưng mà trong đời sống chúng ta cần phải phân biệt rất là nhiều điều. 그래서 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 무엇인지 분별하라는 Vậy 거예요. thì ở đây mình phải làm sao để nhận biết được ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Chúa. 여러분, 욥의 고난을 기억하실 거예요. Chúng ta có nhớ về cái sự chịu khổ của Gióp không? 욥의 고난은 하나님이 준 거예요, 마귀가 준 거예요? Vậy thì cái sự thử thách đến với Gióp đó là đến từ Đức Chúa Trời hay là đến từ ma quỷ? 둘 다 맞아요. Thật ra cả hai đều đúng ạ. 예. 어느 날 마귀가 와서 욥을 고소를 합니다. Rồi có một ngày thì Satan nó hiện đến và nó kiện cáo Gióp. 까닭 없이 하나님을 경외하겠습니까? 사랑하겠습니까? nếu như 하나님이 mà 부자 되게 했잖아요. 모든 거 다 줬잖아요. mà nếu như mà ông không có gì hết thì ông đâu có yêu mến Chúa, bởi vì Chúa cho ông giàu có nên là ông Gióp mới yêu mến Chúa. Nó kiện cáo như thế. 아마 재산 다 뺏어가면 하나님 욕하고 배반할걸요? Nhưng mà nếu như Chúa cất đi mọi tài sản thuộc về ông thì chắc chắn là ông sẽ phản nghịch với Chúa và sẽ chửi Chúa. 그때 하나님은 어떻게 했나요? Và lúc đó Chúa đã giải quyết cái điều đó như thế nào ạ? 조셉, 하나님이 마귀에게 그러면 생명은 손대지 말고 재산만 손대라 허락한 Và 거예요. Chúa đã cho phép ma quỷ cám dỗ Gióp, nhưng mà không được đụng tới mạng sống của ông thôi. 그 재산 다 뺏어가 버렸어요. Cho phép rằng là ma quỷ nó lấy đi mọi tài sản của Gióp. 그 욥의 재산을 누가 뺏어갔나요? Vậy thì mình thấy là cái tài sản của Gióp, tất cả những điều mà Gióp có thì ai đã cướp mất hết rồi? 마귀가 뺏어. Vậy thì ma quỷ nó đã lấy đi hết rồi. 그 가운데 하나님은 무슨 역할을 했나요? Vậy thì trong cái điều đó Đức Chúa Trời Ngài đã làm gì ạ? chỉ cho phép. Ngài chỉ cho phép cái điều đó nó diễn ra. 그랬을 때 욥은요 하나님 욕하지 않고 오히려 찬양했어요. Nhưng mà Gióp đã không chửi Chúa, nhưng mà đã ca ngợi Chúa. 그러니까 마귀가 하나님 앞에 다시 와서 욥을 또 고소합니다. Ma quỷ nó lại tiếp tục đến để nó kiện cáo Gióp. 뭐라고 고소했죠? Nó kiện cáo như thế nào ạ? 몸은 건강하잖아요. 재산은 없어도 건강하잖아요. Bây giờ mất tài sản thôi nhưng mà thân thể vẫn còn khỏe mà. 아마 건강 뺏어가면 욕할걸요. Bây giờ nếu như lấy mất đi sức khỏe của Gióp thì chắc chắn là Gióp sẽ chửi Chúa thôi. 하나님이 다시 그러면 죽이지는 말고 생명은 앗아가지 말고 건강은 네 손에 붙이노라 하고 허락했어요. Và lại một lần nữa Chúa cho phép ma quỷ động đến sức khỏe của Gióp, nhưng mà không tước đi mạng sống của Gióp. 근데 이 종기가 암병이 걸리듯이 피부에 종기가 걸려 벅벅 앓고 그리고는
아주 가족들, 자녀들 10명까지 마귀는 싹 다 죽여버리고 아주 너무너무 고통스러웠어요. Và cái căn bệnh ghẻ lở nó giống như là một căn bệnh ung thư vậy, nó rất là khó chịu, nào là máu mủ mọi thứ, và thậm chí là cả những thành viên trong gia đình ông 10 người đều bị giết sạch. 그때 욥이 뭐라고 고백을 했나요? Và lúc đó thì Job nói như thế nào ạ? 혹시 기억하시는 분 있나요? 그러죠. 주신 자도 여호와시요. Đứng ban cho cũng là Đức 빼앗아간 Giê-hô-va, 자도 여호와시니 và 여호와 đứng cướp 이름이 đi 찬송을 cũng là 받을지라. Đức Giê-hô-va, và ông ca ngợi Chúa. 그래도 범죄치 아니했어요. Và ông đã không phạm tội với Chúa. 입으로 범죄치 아니했어요. Ông đã không phạm tội từ môi miệng của ông với Chúa. 사랑하는 여러분 가운데 욥과 같은 고통을 당한다 할지라도 입으로 범죄하지 마시기 Tôi 바랍니다. mong là nếu như chúng ta ở trong hoàn cảnh của Job thì chúng ta đừng có phạm tội với Chúa bằng môi miệng, bằng lời nói của mình. 오히려 하나님을 찬양하시기 Nhưng mà 바랍니다. chúng ta là sẽ càng thờ phượng Chúa, tán dương Chúa nhiều hơn. 이게 쉽지는 않습니다. Mặc dù tôi biết cái điều đó nó không dễ, 그러나 욥처럼 어리석지는 마십시오. nhưng mà tuy nhiên chúng ta đừng có trở nên dại dột, hãy trở nên khôn ngoan như Job. 욥이 어떻게 고백했나요? Và Job đã xưng nhận với Chúa như thế nào nữa? 주신 자도 여호와시요. Đấng ban cho tôi cũng là Đức Giê-hô-va, 빼앗아간 자도 đấng 여호와시라고 cướp đi thì 고백했어요. cũng là Đức Giê-hô-va. 욥은 하나님을 아는 신앙이 있었어요. Bởi vì cái đời sống của ông là một cái đời sống nhận biết về Đức Chúa Trời. 하나님의 절대 주권에 대한 신앙이 있었어요. Ông hiểu về cái chủ quyền tuyệt đối của Đức Chúa Trời. 그러나 마귀의 존재는 알았나요, 몰랐나요? Nhưng mà Job có hiểu về cái sự tồn tại của ma quỷ không? 몰랐던 거예요. Job không hiểu về sự tồn tại của ma quỷ. 욥기 42장에 보니까 귀로 듣던 하나님 다 고통당하고 하나님의 뜻을 깨닫고 난 뒤에 귀로 듣던 하나님 눈으로 뵙나이다 하고 고백을 합니다. Và ông xưng nhận là ông nghe, ông lắng nghe và ông nhìn Chúa. 저 욥기 42장에서야 Ở trong Job đoạn 42. 나중에 그 마귀가 하나님 앞에서 욥을 고소한 것을 환상을 보고 눈으로 보고 알고 욥기를 기록한 거예요. Và ghi lại là hỡi Chúa xin hãy nghe tôi sẽ nói. Trước lỗ tai tôi có đồn về Chúa, nhưng bây giờ mắt tôi đã thấy Ngài. 우리는 지금 알고 있지만 욥은 그 당시 몰랐어요. Thế bây giờ chúng ta đang biết rõ về Chúa, nhưng mà thời đó thì Job không hề chưa hiểu rõ. 나중에서야 마귀가 나를 고소했구나 하는 걸 안 거예요. Và sau đó thì ông Job mới biết rằng là có sự tồn tại của ma quỷ. 그래서 사랑하는 여러분, 욥이 처음에는 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 무엇인지 몰랐지만 나중에 고난을 통해서 하나님을 눈으로 뵙고서야 그 하나님의 뜻을 분별하고 아는 거예요. Vậy thì ban đầu Job chưa biết cái ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Chúa như thế nào. Nhưng mà thông qua cái nan đề, thông qua cái sự chịu khổ đó thì ông mới hiểu được thế nào là ý muốn tốt lành của Chúa dành cho ông. 그러나 우리는 욥기를 통해서 성경을 통해서 우리가 그런 고통 당할 필요 없이 하나님의 뜻을 분별할 줄 알아야 돼요. Vậy chúng ta cũng vậy, phải thông qua những cái sự nan đề, những cái điều nó xảy đến rồi chúng ta mới có thể nhận biết được ý muốn của Chúa như thế nào. 여러분, 지옥 가는 것도 하나님의 뜻이지만 이것은 허락하시는 뜻이지 기뻐하는 뜻은 아닙니다. Vậy thì tôi nói rằng là ở đây chúng ta dịch là ý hoặc là ý muốn của Đức Chúa Trời, nhưng mà không phải là điều mà Ngài muốn. Vậy thì cái việc mà con người không tin kính Chúa và bị đi địa ngục á, nó nằm trong cái ý của Ngài, nhưng nó không phải là ý muốn đẹp lòng của Ngài. 여러분에게 닥치는 시험과 환난과 고통이 있을 겁니다. Vậy tôi tin chắc rằng là ai chúng ta cũng sẽ gặp những cái nan đề, những sự khó khăn, những sự thử thách. 하나님께서 여러분에게 허락하신 뜻이지 여러분에게 기뻐주는 뜻은 아니에요. Và đó cũng là cái ý của Ngài, nhưng mà nó không phải là ý muốn đẹp lòng, nhưng mà ý đó là ý mà Ngài cho phép nó diễn ra. 여러분 다시 한번 읽어보겠습니다. 12장 Chúng ta 2절. cùng đọc lại câu Roma đoạn 12 câu 2 ạ. 하이 봐. Đừng làm theo đời này, nhưng hãy biến hóa bởi sự đổi mới của tâm thần mình để thử cho biết ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Đức Chúa Trời. 오케이. nào. 갤럭시 tiếp tục. 갤럭시 tiếp tục. Nha. 갤럭시 ơi,
tiếp tục. 오케이, 어다. 그러면 하나님이 기뻐하고 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 무엇인지 한번 봅시다. Vậy thì mình sẽ xem là ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn là ý muốn như thế nào. 마태복음 18장 14절에 보면 Matthew đoạn 18 câu 14. 소자 하나 어린아이 하나 잃어버리는 것이 하나님의 뜻이 아니라 했어요. Nếu cũng thế ấy, cha các người ở trên trời không muốn cho một đứa nào trong những đứa trẻ này phải hư mất. 예. 그리고 디모데전서 2장 4절은 하나님은 모든 사람이 다 구원받기를 원한다 했어요. Và trong Timôthê nhất đoạn 2 câu 4 ghi rằng là Ngài muốn cho mọi người được cứu rỗi và hiểu biết lẽ thật. 예. 모든 사람이 구원받는 것이 하나님의 기뻐하시고 선하시고 온전한 Vậy 뜻이에요. thì Ngài muốn cho mọi người được cứu, đây chính là ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Ngài. 베드로후서 3장 9절은 또 다시 Và ở 말합니다. trong Phi-rơ nhì đoạn 아무도 3 câu 9 cũng vậy. 아무도 멸망치 않고 회개하기에 이르기를 원한다 했어요. Ngài lấy lòng nhịn nhục đối với anh em, không muốn một người nào chết mất, song muốn cho mọi người đều ăn năn. 예레미야서 29장 11절은 다 같이 Ta 읽어보겠습니다. cùng đọc ở trong Giê-rê-mi đoạn 29 câu 11. 하이바. 컴. 같이. 꿈도 오케이. Chúng ta lật kinh thánh đi, tiếng tại vì lớn. ở trên nó không đúng ấy ạ. 하이바. Đức Giê-hô-va phán: vì ta biết ý tưởng ta đối cùng các ngươi là ý tưởng bình an, không phải tai họa, để cho các ngươi được sự trông cậy trong lúc cuối cùng của mình. 하나님의 뜻은 여러분이 멸망당하는 게 아니에요. Ý tưởng của Ngài không phải là ý tưởng của sự tai họa, 재화당하는 게 아니에요. không phải ý tưởng của sự hư mất. 우리를 향한 하나님의 뜻은 하나님이 잘 알고 있어요. Chúa Ngài hiểu được ý tưởng của chúng ta. 뭘 주기를 원해요? Ngài muốn cho chúng ta điều gì ạ? 첫째, Thứ nhất, 화합은. 둘째, 희범. thứ hai 희범. là sự hy vọng. 셋째, tương lai. 하나님은 저와 여러분에게 지금 희망을 주고 그리고 평화를 주고 미래를 주기를 원하는. Ngài ban cho chúng ta sự bình an, sự trông cậy, cho chúng ta sự hy vọng. 하나님이 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻 속에서 살기를 예수 이름으로 축원합니다. Vậy thì tôi chúc phước cho hết thảy chúng ta sẽ sống ở trong ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Ngài. 아멘. 그러면 좋은 모든 것 받고 사는 거예요. Vậy thì mình hãy đón nhận tất cả những điều tốt lành nhất đến từ nơi Ngài. 근데 우리 살다가 보면 꼭 그렇지만은 않잖아요. Nhưng mà rõ ràng là mình thấy mình sống nhưng mà đâu phải lúc nào mình cũng đón nhận những điều tốt nhất đâu. 시험 당할 때도 있고 Có những lúc chúng ta bị thử thách, 고통 당할 때도 có những 있고 lúc chúng ta chịu đau khổ, 욥처럼 어려움 당할 때도 có 있어요. những lúc chúng ta chịu những sự khó khăn như là Gióp. 그럴 때 우리는 어떻게 해야 할까요? Vậy lúc đó chúng ta cần phải làm gì ạ? cầu nguyện. Và 또 어떻게 해야 될까요? Cầu nguyện rồi làm sao nữa ạ? 의견 주어. 야. Nhờ 또 Ngài 어떻게 해야 Chúa. 될까요? Rồi còn làm gì nữa ạ? 우리 이 시험 당하는 데 대한 비밀이 있어요. Có một cái bí mật, một cái sự mầu nhiệm, một cái bí quyết để chúng ta không có bị những sự cám dỗ. 네. 우리 띠뚝. 오케이. 야고보서 1장 13절 14절. 띠뚝. Ở chỗ mà Ok, ở đây. câu 13, 14. 우리 사람이 왜 시험을 받는지, 저와 여러분 또 시험을 받아요. 왜 받는지에 대해서 오늘 성경을 봅시다. Chúng ta sẽ xem tại sao chúng ta lại phải chịu cám dỗ ở trong Kinh Thánh. 하이 봐. Có ai đương bị cám dỗ mà nói rằng 하나님이 사람이 시험 받는 거 어떻다고 했죠? ở đây 하나님은 하나님은 감요 시험하시는 분이에요, 아니에요? ở đây Kinh Thánh ghi lại là chớ nói rằng là Đức Chúa Trời cám dỗ tôi.
아무에게도 시험 받지도 않고 시험하지도 않는다고 했어요. 야, 덕. 오케이, 덕. 자, 14절 다시 한번 읽어봅니다. Chúng 시작. ta cùng đọc lại câu 14 ạ. 하이 봐. Nhưng mỗi người bị cám dỗ khi mắc tư dục xúi dục mình. 야, 여기에서 사람이 시험 받는 것은 욕심에 이끌려. 욕심이 뭐야? 뜨육이야. Tư dục. 이끌려 미혹 때문이 하는 미혹 수의줍이지. Dạ, xúi dục. 미혹 때문이. 시험에 감요. 시험에는 두 가지 요소가 있어요. Vậy thì ở đây mình nói rằng là cái sự cám dỗ có hai điều. 그러니까 시험 받는 것은 감요. 욕심에 이끌려 뜨육. Dạ, bởi tư dục. Dạ. bởi 뜨육. Dạ, tư dục. 뜨육. 수의줍. 뜨육 là của ai? Cái sự tư dục này là của ai ạ? Dạ. của mình. 뜨육 là của mình. 수의줍 là của ai? Còn cái sự xúi dục này là của ai? ma quỷ. 마귀. 여러분 혹시 최근에 시험 당하신 분 있어요? Gần đây có ai bị cám dỗ gì không ạ? 있을 텐데. Tôi nghĩ là có mà. 남편 때문에 시험 든 사람 있죠? Có ai bị gọi là bị cám dỗ hay là bị thử thách bởi vợ hay chồng của mình không? 아내 때문에 시험 든 사람 있죠? Hoặc là ngược lại bởi vợ của mình. 돈 없어가 시험 든 사람 있죠? Hoặc là chúng ta bị cám dỗ bởi tiền bạc. 다 있어요. Thật ra 그럴 ai 수 cũng có 있어요. cả, bất cứ lúc nào nó cũng có thể xảy ra trong đời sống. 자, 내가 시험이 들었어. Ví dụ như mình bị cám dỗ đi. 왜일까요? Lý do là tại sao ạ? 성경에서는 욕심에 이끌려 미혹됐다 합니다. Vậy thì bởi mình đang có cái sự tham muốn, đang có cái sự tư dục nên mình mới bị xúi dục. 욕심은 내가 부리는 거고. Cái sự tư dục này nó thuộc về mình mà. Mình có cái sự tư dục trong lòng. 미혹은 마귀가 하는 거예요. Còn cái sự xúi dục này á, thì đến từ ma quỷ. 여러분, 이 마귀가 어떻게 하는 거는 마귀가 하는 거예요. 내한테 해당되지 않아요. Cái điều này nó đến từ ma quỷ, không phải là đến từ mình. 근데 이 마귀가 유혹하는 것조차도 하나님의 절대 주권 안에 있습니다. Và cho dù là cái việc đó ma quỷ nó xúi dục mình, nhưng mà mình phải hiểu rằng nó vẫn nằm ở trong cái chủ quyền tuyệt đối của Đức Chúa Trời. 욥 정도 되니까 모든 재산 몰수하도록 하나님이 허락하고 욥 정도 되니까 애굽에 종기가 나고 고통당하도록 허락한 거예요. 여러분에게 만약에 욥과 같은 고통을 허락하면 다 도망가 버릴 거예요. Giống như Job đi, chúng ta thấy ông bị cướp đi tất cả những tài sản ông có, rồi sau đó còn đụng đến cái thân thể của ông phải bệnh tật, rồi phải ghẻ lỡ. Nhưng mà tôi nghĩ rằng nếu mà quý vị giống như Job thì chắc quý vị sẽ chạy trốn mất thôi. 조폐 허락하는 건 하나님께 속했고. Nhưng mình biết rằng cái điều đó vẫn là nằm ở trong sự cho phép của Đức Chúa Trời. 그리고 유혹하는 걸 마귀가 하는 거예요. Vậy thì cái việc mà xúi dục hay xúi dục này thì đến từ ma quỷ. 우리 야고보서 1장 12절에 보면 하나님이 터탁하는 게 테스트하는 게 있고. Và mình thấy là đối với Đức Chúa Trời ấy, thì gọi là sự thử thách. 그리고 마귀가 유혹하는 것이 있어요. Cái sự thách đến từ Đức Chúa Trời và cũng có những sự cám dỗ đến từ ma quỷ. 이 깜녀는 원어로 페이라조의 시험이고. 페이다조, nguyên ngữ của chữ cám dỗ là 페이다조. 타특 테스트는 도키마조예요. Còn cái chữ thử thách là 도키마조. 근데 하나님은 아무도 시험하지 않는다 했지 않습니까? Nhưng mà Đức Chúa Trời bảo là Ngài không có cám dỗ ai. 근데 아브라함을 테스트했다, 시험했다 이렇게 나와요. Nhưng mà đối với trường hợp của Abraham thì Đức Chúa Trời đang thử thách ông chứ không phải là cám dỗ ông. 여러분, 이 아브라함이 하나님을 믿음에 그것을 의로 여기셨다고
17장 5절에 말합니다. 창세기. Sang cái đoạn 17 câu 5 thì Đức Chúa Trời bảo rằng là ông được xưng công bình bởi đức tin. 아브라함이 하나님을 믿은 거예요. Abraham dĩ nhiên là tin vào Đức Chúa Trời. 근데 창세기 22장에는 아브라함의 믿음이 성장해서 Nhưng mà Sang thế ký đoạn 22 thì ghi là đức tin của Abraham được lớn lên. 아주 독자 이삭까지 하나님 앞에 드릴 정도로 믿음이 Tới 성장했어요. mức độ mà ông đã trưởng thành và ông sẵn sàng dâng con một của mình là Isaac lên cho Chúa. 하나님이 깜짝 놀랐어요. Và Chúa cũng đã rất là ngạc nhiên về điều này. 그래 네가 진짜 하나님을 경외하는 줄 내가 이제야 알겠노라. Và Chúa bảo rằng bây giờ ta biết ngươi thật sự tôn kính ta. 그리고는 네 독자 이삭으로 말미암아 천하 만민이 구원을 얻으리라 했어요. Và bởi con ngươi là Isaac thì toàn nhân loại, toàn dân sẽ được cứu. 네 후손 예수 그리스도로 말미암아 천하 만민이 복을 얻으리라 했어요. Và thông qua hậu từ của ngươi là Isaac thì sẽ có một đấng được sinh ra và sẽ cứu toàn nhân loại. 여러분 고전에는 아브라함이 하나님을 믿었지만 Trước đó thì Abraham tin Chúa. 이제 이삭을 드리는 믿음이 딱 확인이 되었을 때는 하나님이 아브라함을 믿는 거예요. Vậy thì khi mà Đức Chúa Trời đã xác định được cái đức tin của Abraham thì từ lúc đó Đức Chúa Trời mới chấp nhận và tin ông. 아브라함이 하나님을 믿고 독생자 예수를 아브라함의 씨로 말미암아 주겠다고 약속한 거예요. Và bởi vì rằng là Chúa bảo rằng là hãy dâng Isaac lên cho Chúa và Abraham đã hứa sẽ làm điều đó. 이 가운데 다 하나님을 믿지만 Ở đây tất cả chúng ta đều tin Chúa. 하나님이 여러분을 믿도록 하시기를 바랍니다. Nhưng mà tôi mong rằng chúng ta hãy khiến cho Chúa cũng tin chúng ta giống như cách mà Chúa đã tin Abraham. 하나님이 믿고 사용하시는 자들이 되시기를 바랍니다. Tôi ước ao rằng quý vị sẽ trở nên những con người để Đức Chúa Trời Ngài tin quý vị và Chúa sẽ sử dụng quý vị. 여러분이 정말 영혼을 사랑해서 나가서 전도를 하면 Nếu quý vị thật sự yêu mến những linh hồn hư mất, quý vị bước đi để truyền giáo. 하나님이 구원하고 싶은 영혼을 붙여줄 거예요. Tôi tin chắc rằng Chúa sẽ dự bị sẵn những con người để chúng ta đến gặp gỡ họ để truyền giáo cho họ, để họ được cứu rỗi. 하나님 사랑하지 않고 영혼 사랑하지 않고 전도하지 않는 사람에게는 하나님 붙여주지 않아요. Thì mình thấy rằng nếu chúng ta không thực sự yêu mến Chúa, không thực sự yêu mến những linh hồn hư mất, chúng ta không ra đi thì Chúa cũng sẽ không dự bị sẵn những con người đó để chờ đợi chúng ta đâu. 하나님 사랑하고 진짜 영혼 사랑해서 지옥 가면 안 되는데 하는 그 믿음 있는 사람에게 하나님이 믿고 영혼을 붙여줘요. Vậy thì chúng ta phải có tấm lòng yêu mến Chúa, yêu mến những linh hồn hư mất đó. Có như vậy Chúa mới tin chúng ta và Ngài sẽ dự bị sẵn những con người để chúng ta đến để truyền giáo. 베드로에게 너 진짜 나 사랑하니 하고 물어봤어요. Làm sao để Chúa hỏi chúng ta là con có thực sự yêu mến ta hay không? 베드로에게 Giống như là Đức Chúa Trời, Chúa Giêsu Ngài hỏi Phi-rơ như vậy. 그리고는 내 양을 치라 했어요. Chúa bảo rằng nếu ngươi yêu mến ta thì hãy chăn chiên ta. 여러분 하나님을 사랑하는 자를 하나님이 그 사람을 믿고 목양을 맡기는 거예요. Thì khi mà chúng ta thật sự yêu mến Chúa và Chúa xác nhận được cái tình yêu đó thì Chúa sẽ giao phó những con chiên của Ngài cho chúng ta. 하나님께서 교회를 맡기는 거예요. Chúa sẽ giao phó hội thánh cho chúng ta. 하나님이 믿고 맡길 수 있는 사람 되시기를 바랍니다. Tôi mong là chúng ta sẽ trở nên những con người để Chúa Ngài tin tưởng chúng ta và Ngài giao phó công việc Ngài cho chúng ta. 하나님을 믿으시기 바랍니다. Và tôi ước ao rằng chúng ta cũng sẽ để lòng trông cậy nơi Chúa nhiều hơn. 하나님이 여러분을 믿는 믿음에까지 이르기를 예수 이름으로 Chúc 축복합니다. phước cho thầy chúng ta sống một đời sống đức tin để Đức Chúa Trời cũng có thể tin chúng ta và giao phó công việc cho chúng ta. 아멘. 할렐루야. 자, 여기 보세요. Vậy thì ở đây chúng ta xem lại. 내가 시험을 당했어. Chúng ta đang bị cám dỗ. 마귀 때문이네. Mình thấy là bởi vì ma quỷ nó gây ra. 마귀 떠나가. Mình đuổi ma quỷ nó đi. 그래도 마음이 상해. Nhưng mà mình vẫn cảm thấy có điều đó rất kỳ lạ. 어떻게 하면 될까요? Bây giờ làm sao ạ? 여러분, 이 마귀가요. 이 마귀를 아까 제가 우리 꼬마의 간증 들으면서 말씀을 조금 인용을 했죠. Lúc nãy khi mà cô Mai có chia sẻ thì cô có nói về lời Chúa. 제가 깜짝 놀랐어요. Tôi cũng rất là ngạc nhiên. 성령님은 여러분에게 주시고자 하는 메시지를 다 알고 계시구나. Nói về Đức Thánh Linh là đấng hiểu rõ mà cái sứ điệp mà chúng ta muốn nói ra. 그리고 꼬마이를 통해서도 말씀하시는구나. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng muốn nói ra lời của Ngài thông qua cô Mai. 마태복음 4장에 보면 시험하는 자가 왔다 했어요.
Vậy thì ở trong Matthew đoạn 4 mà thì có một cái đấng bị cám dỗ. 예, 그게 마귀라 했어요. Mình biết rằng đó là ma quỷ nó đến nó cám dỗ. 하나님의 아들이신 예수님까지도 시험을 했어요. Nó cám dỗ đến cả Chúa Giêsu chính là con của Đức Chúa Trời. 근데 하물며 우리야 시험하지 않겠어요? Mình nghĩ đến Chúa Giêsu mà nó còn cám dỗ, huống chi chúng ta. 여러분 보세요. 이 mình thấy 내가 내 욕심이 100이에요. ví dụ như cái sự tư dục, cái sự tham muốn trong lòng mình là 100%. 근데 마귀의 시험은 1이에요. Còn cái sự xúi dục của ma quỷ là 1. 그러면 내가 몇 프로 시험 들어요? Vậy thì mình thấy là mình bị cám dỗ bao nhiêu phần trăm ạ? 예. 근데 내 욕심이 1이에요. Thì ngược lại, nếu như sự tư dục của mình là 1, 근데 마귀의 시험이 1이에요. còn cái sự xúi dục của ma quỷ cũng là 1, 그 내 시험이 몇 프로 thì chúng ta 될까요? bị cám dỗ bao nhiêu phần trăm? 1%. 1%. 예수님은 이게 제로였어요. 예수님은 말씀만 붙들고 제로였어요. Về Chúa Giêsu, Ngài không có sự tư dục, không có sự tham muốn trong lòng của Ngài, có nghĩa là đối với Chúa Giêsu thì cái sự tư dục của Ngài là số 0. 마귀가 100을 가지고 시험을 해도 Vậy thì khi cái sự tư dục của Chúa Giêsu là bằng 0 thì ma quỷ nó có cám dỗ 100% đi nữa thì cái số lần mà Chúa Giêsu bị cám dỗ cũng là 0%. 여러분 마귀는 늘 시험합니다. Vậy thì mình thấy rằng ma quỷ lúc nào nó cũng luôn luôn xúi dục, luôn luôn cám dỗ. 욥을 고소하고 Rồi nó kiện cáo. 욥을 무너뜨려두고 했듯이 똑같이. Rồi nó kiện cáo rồi nó lại kiện cáo rồi lại xúi dục. 방법은 뭘까요? Rồi mình thấy cái cách thức để mình có thể tránh được những cái sự đó là gì ạ? 예수님에게 안목의 정욕과 이생의 자랑과 육신의 정욕으로 먹는 거, 또 영광, 그리고 자기 자랑 이걸로 마귀가 세 가지로 유혹해 왔어요. Vậy thì ma quỷ đã sử dụng mọi vinh quang rồi để nó cám dỗ Chúa, rồi sử dụng cả cái thức ăn để cho thân thể này nữa, và nó sử dụng cái địa vị để có thể tấn công Chúa Giêsu, cám dỗ Chúa Giêsu. 그 우리에게도 똑같이 이 세 가지를 유혹해 Vậy thì chúng 옵니다. ta cũng sẽ bị cám dỗ bởi 3 điều tương tự như vậy. 그럴 때 예수님은 무엇로 그 유혹을 이겨냈나요? Nhưng mà Chúa Giêsu là chiến thắng sự cám dỗ bằng cái gì ạ? 뭐라고 했죠? Bằng gì ạ? cep랑 했어. Có lời chép rằng. 고lời cep랑. 우리 유혹을 했을 때 4절에서도 마태복음 4장 4절에서도 고lời cep랑 했어요. Đoạn 4 câu 4 thì cũng có lời chép rằng. 또 영광을 보여주면서 또 유혹했을 Cho 때 thấy mọi vinh quang trên thế gian này thì 7절에서도 ở trong câu 고lời 7 cep랑 했어요. thì Chúa cũng bảo là có lời chép rằng. 그리고 절하면 다 주겠다 했을 때도 고lời cep랑 했어요. Và hứa rằng cho Chúa cả mọi thứ trên thế gian này thì Chúa cũng dùng là có lời chép rằng. 마태복음 4절, 7절, 10절에서 똑같이 내가 하나님의 아들인데 하지 않았어요. Vậy thì câu 4, câu 7 và câu 10 Chúa đều có lời chép rằng, chứ Chúa không có nói rằng là Chúa là con Đức Chúa Trời. 네. 다 세 번 다 그냥 말씀. Vậy thì cả 3 lần này đều dùng lời. lời nói. 오직 말씀으로만 마귀를 대적한 거예요. Vậy Chúa đã dùng cái lời nói, lời phán để tránh cái sự cám dỗ. 내 입장을 전혀 이야기하지 않았어요. Ở trong cái lập trường của Chúa thì Ngài không coi trọng những điều đó. 예수님은 욕심이 없어요. Chúa Giêsu Ngài không có cái sự tư dục. 검고 떠육 이 욕심이 제로예요, 제로. Vậy thì cái sự tư dục của Chúa Giêsu là bằng 0, Ngài không hề có sự tư dục. 그런데 욥은 욕심이 제로였을까요? 아니었을까요? 욥은 욕심이 제로였을까요? 아니었을까요? Vậy thì mình thấy là khi mình bị cám dỗ hay sự tư dục mình là mấy ạ? Là 100 hay là bằng 0 ạ? 욥. Job ạ. Trong trường hợp của Job thì mình thấy tư dục của Job là bằng bao nhiêu ạ? 욕심이 있었던 거예요. 욥은 욕심이 있었던 거예요. Tôi nghĩ là Job thì cũng sẽ có cái sự tư dục thôi. 그래서 시험 당한 거예요. Bởi vì có sự tư dục nên là mới bị cám dỗ. 여러분, 내 욕심을 다 내려놓으시고 Thì mình thấy rằng là nếu chúng ta từ bỏ mọi tư dục mình, 내 입장을 다 내려놓으시고 mình bỏ tất cả mọi thứ của mình, 그냥 말씀만 붙들면 돼요. mình chỉ cần nắm chắc lên lời Chúa thôi. 고lời cep랑. Giống như Chúa Giêsu đã sử dụng có lời chép rằng. 여러분,
세 번 예수님이 했듯이 세 번 có lời chép rằng 고백합니다. Chúng ta hãy cùng xưng nhận lời Chúa là có lời chép rằng 3 lần. 하이 바. Có lời chép rằng, có lời chép rằng, có lời chép rằng. 할렐루야. 말씀만 붙들면 승리하는 거예요. Chúng ta chỉ cần có lời Chúa chúng ta có thể đắc thắng. 이거 좀 지워줘야 돼요. Dạ, ai có biết khăn giấy nào không ạ? 네, 좀 지워주시고. 자, 우리 그러면 시험 당할 때 말씀으로 우리가 유혹을 이깁니다. Vậy thì chúng ta thấy là chúng ta chỉ có thể chiến thắng sự cám dỗ bởi lời Chúa mà thôi. 근데 성경에는 이 시험을 이기는 말씀이 여러 구절들이 있습니다. Có rất là nhiều câu kinh thánh để cho chúng ta có thể ứng dụng để chúng ta không có rơi vào trong cái sự cám dỗ. Cái lực sĩ ơi, tiếp tục. ở đấy. 오케이. 시험 닥칠 때 우리는 어떻게 합니까? Khi gặp thử thách thì chúng ta cần phải làm gì? 야, 잠언서 3장 6절 Trong Ngôn đoạn 3 câu 6, 한번 읽어봅니다. chúng ta cùng nhau đọc. 하이 바. 네. 첫째는 하나님을 인정하는 거예요. Thứ nhất là chúng ta phải nhận biết Ngài. 예, 모든 일 가운데 범사 가운데 하나님을 인정하라 했어요. Trong cả những cái việc thường ngày nhất xảy ra trong đời sống chúng ta cũng phải nhận biết Ngài và 모든 일 가운데는 좋은 일도 있고 tất cả những việc đó xảy ra có thể là có những cái việc tốt. 걸어가다가 퍽 넘어져서 다리 부러지는 경우도 있어요. Cũng có những trường hợp chúng ta đang đi chúng ta bị vấp ngã, chúng ta bị gãy chân. 여러분 오토바이 타고 가다가 사고 나가지고 뼈가 부러지는 경우도 있어요. Hoặc là khi mà chúng ta đi xe máy chúng ta bị một cái sự cố nào đó chúng ta bị thương. 그것도 범사에 해당할까요? 안 할까요? Về những cái việc đó có phải là những việc xảy ra thường ngày không ạ? 네, 범사에 Là 해당됩니다. những điều thường ngày có thể diễn ra. 우리는 범사에 어떻게 해야 될까요? Nhưng mà chúng ta phải sao ạ? 네. 우리 잠언 3장 6절 시작. Trong Ngôn đoạn 3 câu 6 ạ. Chúng 시작. ta cùng nhau đọc. 하이 바. 아멘. 하이 nhận biết ngài. 하나님을 인정하는 거예요. Quan trọng là cái khúc là hãy nhận biết Ngài. 하나님의 절대 주권을 인정하는 거예요. Hãy nhận biết rằng cái chủ quyền tuyệt đối là của Ngài. 하나님이 기뻐 주시고자 하는 것은 사고 나는 게 아니에요. Chúng ta phải hiểu rằng là Ngài không vui khi nhìn thấy chúng ta bị sự cố hay tai nạn đâu. 뼈 부러지는 게 아니에요. Ngài không vui khi nhìn thấy chúng ta bị gãy xương hay gãy tay gì đâu. 그렇지만 허락은 하신 거예요. Nhưng mà điều đó nó nằm ở trong sự cho phép của Ngài. 그래서 하나님의 절대 주권 가운데는 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 있고 Thì mình nói rằng là đó là ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn. 그리고 허락하시는 뜻이 있어요. Nhưng mà đó cũng là ý muốn Chúa, nhưng mà ý muốn của cái sự cho phép chứ không phải là ý muốn mà tốt lành. 하나님이 허락지 아니하시면 넘어질 수도 없고 Dĩ nhiên mình hiểu rằng nếu Chúa không cho phép thì chúng ta cũng không thể nào vấp ngã. 뼈가 부러지지도 않아요. Khi Chúa không cho phép thì chúng ta cũng không bị gãy xương được. 하늘에 새들이 날아다니지만 Các con chim thì nó bay trên trời. 아무리 포수가 총을 쏘도 Và cho dù chúng ta có bắn những con chim ở trên đó, 하나님이 허락지 않으면 떨어지지 nếu 않는데 mà Chúa không cho phép thì sẽ không một con nào sa xuống đất. 모든 일이 다 하나님의 절대 주권 아래 Vậy 있는 tất 거예요. cả mọi việc xảy ra đều là chủ quyền của Đức Chúa Trời. 이걸 인정하라는 거예요. Chúng ta phải công nhận nó. 하이 nhận biết ngài. 하나님을 인정하는 게 이게 우리의 믿음이에요. 하나님의 절대 Chúng ta hãy 주권에 công 대한 nhận điều 믿음. đó, hãy nhận biết điều đó. Đó là cái cách mà chúng ta công nhận chủ quyền của Ngài. 욥은 이걸 인정했어요. Vậy thì giống như Gióp, vậy Gióp cũng đã công nhận điều này. 마귀가 자기를 뒤통수 친 거는 몰랐지만 Mặc dù Gióp không biết cái kẻ đứng đằng sau là ma quỷ. 하나님께서 허락지 않으면 안 된다는 걸 하나님의 절대 주권은 인정했어요. Nhưng mà Gióp chỉ hiểu một điều là nếu như Chúa không cho phép thì điều đó nó không diễn ra. Có nghĩa là Gióp đã công nhận cái chủ quyền đó là của Đức Chúa Trời. 저 때는 하나님의 절대 주권을 인정하시기 Nên 바랍니다. là cả tôi và quý vị tôi ước ao chúng ta sẽ công nhận chủ quyền thuộc về Đức Chúa Trời.
그리고 여러분 데살로니가전서 5장 18절은 다 외우실 Chúng ta 텐데 đều rất thuộc Thessalonica nhất đoạn 5 câu 18. 다 같이 한번 외워봅시다. 시작. Chúng ta cùng nhau đọc Thessalonica nhất đoạn 5 câu 18. 컴답, 헙투어, 헙투어. Ý là quý vị đọc thuộc á, không lật ra ấy. 하이 봐. 예. 아직 못 외우시는 분이 있으면 꼭 외우시기 바랍니다. Ai chưa thuộc thì chúng ta tôi ước ao là chúng ta sẽ thuộc cái câu này. 우리 한번 외워주세요. Phạm việc gì cũng phải tạ ơn Chúa vì ý muốn của Đức Chúa Trời trong Đức Chúa Jesus Christ đối với anh em là như vậy. 예. 잊지 말고 외워주세요. 오케이. 헙톡 로이. 박수 한번 합시다. 야. Và chúng ta vỗ tay cho thông dịch đã thuộc câu này ạ. 할렐루야. 저도 외우지만 시간 관계상 안 외울게요. Dĩ nhiên chúng ta có thời gian thì chúng ta cứ học cái câu này và bản thân tôi cũng như thế. 항상 기뻐하시지 말고 기다려 범사에 감사하라. Cả câu 16, câu 17, câu 18 hãy vui mừng mãi mãi cầu nguyện không thôi. 범사에 감사하라. Và phàm việc gì cũng phải tạ ơn Chúa. 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하시는 하나님의 뜻이니라. Vì ý muốn của Đức Chúa Trời trong Đức Chúa Jesus Christ đối với anh em là như vậy. 이 하나님의 뜻은 허락하시는 뜻일까요? 기뻐하시는 뜻일까요? 이 하나님의 항상 범사에 감사하라는 것이 하나님의 기뻐하시는 뜻일까요? 허락하시는 뜻일까요? Thì mình thấy là cái việc Chúa bảo chúng ta là phải tạ ơn Chúa trong mọi sự. Vậy thì cái ý muốn này là ý muốn đẹp lòng Chúa hay là ý muốn của sự cho phép thôi? 이 muốn đẹp lòng. Đây chính là ý muốn đẹp lòng Ngài. 자, 세 번째 또 말씀 갑니다. Chúng ta sẽ xem tiếp theo. 자, 야고보서 1장 2절. Gia Cơ đoạn 1 câu 2. 뭐라고 합니까? Như sao ạ? 시험을 만날 때 기뻐하라 했어요. Hãy có sự thử thách trăm bề thật đến cho anh em như là sự vui mừng trọn vẹn. 이 야고보는 예수님의 동생입니다. Gia Cơ chính là em của Chúa Giêsu. 사도 야고보가 아니에요. Không phải là sứ đồ Gia Cơ. 근데 예수님의 동생 야고보도 사도의 반열에 있었어요. 사도의 반열에 있었다고. Có 사도와 같았다고. vậy thì Gia Cơ em Chúa Giêsu cũng gần giống như là những môn đồ, gần giống thôi. 예, 시험을 만나거든 기뻐하라 했어요. Ông bảo là chúng ta hãy vui mừng khi chúng ta đối diện với những sự thử thách. 오케이. 고린도후서 12장 9절 10절. Cô-rinh-tô nhì đoạn 2 câu 10. Cô-rinh-tô tiếp tục. nhì đoạn 12 câu 10. 갤럭시 어이. 오케이. ở đây. Dạ, đúng rồi. ở đây. 오케이. hai ba vời. 다시. lại. hai ba vời. 예. 연약함과 박해와 시험과 환난과 고통과 이 어려움은 범사에 해당될까요? 안 될까요? Vậy thì tất cả những điều này, cái sự yếu đuối, sự nhút nhơ, sự túng ngặt, sự bắt bớ, sự khốn khó đó, nó có nằm ở trong cái chữ mọi sự không ạ? 그런데 이 모든 일을 만날 때에 바울은 어떻게 했나요? Và chính Phaolô cũng khuyên chúng ta khi chúng ta đối diện với những điều này thì chúng ta cần có một thái độ như thế nào? 자, 다 같이 하면 꿈도 하이바 với tôi sẽ rất vui lòng. 할렐루야. 다시 lại 하이바 Vậy tôi sẽ rất vui lòng. lại. Vậy tôi sẽ rất vui lòng. 야, 바울이 이런 환난과 고통과 어려움과 공고에 기뻐했다면 저와 여러분은 어떻게 해야 될까요? Vậy thì cả Phaolô, ông nói rằng là ông đều vui lòng khi mà ông gặp những sự yếu đuối, nhút nhơ, túng ngặt, bắt bớ hay là khốn khó. Vậy chúng ta khi đối diện với những điều này chúng ta cần có thái độ như thế nào ạ? 기뻐합니까? Có thật sự vui không ạ? 그러면 여러분 항상 기뻐할 수 있어요. Và vì thế nên Chúa bảo chúng ta là hãy vui mừng mãi mãi là như vậy. 자식이 대학 합격에도 기뻐하고 Có thể chúng ta vui bởi vì con cái chúng ta đậu đại học.
떨어져도 기뻐하고 Nhưng mà chúng ta cũng có thể vui khi mà nó không đậu đại học. 돈 많이 벌어도 기뻐하고 Chúng ta có thể vui khi mình kiếm được nhiều tiền. 돈 tiền 없어도 기뻐하고. Và khi chúng ta không có tiền chúng ta cũng có thể vui. 누가 그렇게 했어요? Ai bảo làm thế ạ? 바울. Dạ, Phaolô khuyên chúng ta hãy như thế. 저는 청년 때 이 하나님 말씀을 듣고 은혜를 받았어요. Tôi khi mà còn trẻ là thanh niên thì tôi nghe lời Chúa thì tôi cũng rất là được ơn, được khích lệ. 범사에 감사하라 해서 나쁜 일을 만나도 감사했어요. Lúc đó thì tôi nghĩ rằng là phải tạ ơn Chúa trong mọi sự mà, nên là những cái việc gì đó nó xấu hay nó không tốt xảy đến với tôi thì tôi cũng tạ ơn Chúa. 네, 아주 좋은 회사에 시험을 쳤는데 낙방했어요. 떨어졌어요. Có đợt thì tôi thi và tôi gửi CV vào trong một cái công ty lớn nhưng mà tôi không đậu, tôi rớt. 하나님께 돌아와서 하나님 감사합니다 했어요. Lúc đó thì tôi mới bước ra tôi cảm ơn Chúa. 근데 기뻐할 수는 없었어요. Nhưng mà cảm ơn thì cảm ơn thôi, nhưng lúc đó tôi không có vui được. 근데 나중에 보니까 하나님이 기뻐하라고 그래요. Nhưng mà sau này tôi học thì tôi mới biết thêm là Chúa bảo chúng ta là hãy vui mừng mãi mãi. 시험에 떨어졌는데 어떻게 기뻐해요? Bây giờ thi rớt làm sao mà vui được? 근데 하나님은 더 좋은 회사에 취직시켜 주셨어요. Nhưng mà sau đó Chúa cho tôi vào trong một cái công ty gọi là lớn hơn nữa. 할렐루야. Amen. 감사할 때 하나님은 더 좋은 것 주십니다. Và khi chúng ta thực sự biết ơn Chúa thì Chúa sẽ cho chúng ta những điều tốt hơn những điều trước đó nữa. 여러분 시험을 만나거든 온전히 기쁘게 여기라 했어요. Khi chúng ta gặp những sự thử thách, những sự nan đề thì chúng ta hãy có cái sự vui mừng trọn vẹn. 여러분 좋은 일만 아니고 범사입니다. Tôi không nói khi chúng ta gặp những việc tốt nha, tôi nói rằng mọi sự diễn ra trong đời sống chúng ta đều phải biết ơn. 범사에는 이런 게 다 포함이 됩니다. Ở trong cái mọi sự đó nó đã bao gồm những sự yếu đuối, những sự khó khăn, những sự bắt bớ của chúng ta rồi. 병드는 것도 Nó 포함되고 bao gồm cả những lúc chúng ta bệnh tật, đau ốm. 사고 나는 것도 포함이 Nó bao 되고 gồm những lúc mà chúng ta gặp những sự cố, những tai nạn. 땡전 한 푼 없는 것도 포함이 Nó 돼요. bao gồm những lúc mà chúng ta không sở hữu cái gì hết. 온갖 시험 당하는 것이 다 포함이 Bao 됩니다. gồm tất cả những lúc chúng ta bị cám dỗ nữa. 범사의 첫째는 어떻게 해야 되죠? Vậy thì đầu 첫째는 tiên, 하나님을 인정하세요. thứ nhất là chúng ta hãy nhận biết Chúa, hãy công nhận Chúa. 둘째는 Thứ hai, 감사하시기 chúng ta 바랍니다. hãy biết tạ ơn Chúa. 셋째는 Và thứ ba, 기뻐하시기 바랍니다. và hãy vui mừng. 아주 즐겨버리세요. Hãy vui mừng. 예. 어려움까지도 즐기세요. Cho dù chúng ta có gặp những sự khó khăn, hãy đối diện với nó, hãy vui mừng. 그러면 마귀가 감당을 못해요. Mình thấy rằng khi mà mình đã như thế rồi, ma quỷ nó sẽ không có cách nào để nó tấn công chúng ta. 예. 그 욥이 처음에는 마귀가 좀 감당을 했어요. Có thể là ban đầu Giáp vẫn còn cái sự tư dục nên là ma quỷ nó vẫn còn cách để nó tấn công. 근데 욥이 끝까지 믿음을 붙들고 하나님을 인정하고 있어요. Nhưng mà Giáp vẫn đã giữ đức tin cho đến cuối cùng, cũng đã công nhận vào chủ quyền của Chúa. 예. 그래서 시험을 다 이기고 승리해 버렸어요. Và ông đã vượt qua cái bài test đó và ông đã chiến thắng. 마귀가 이제는 욥을 감당을 못해. Và từ lúc đó ma quỷ nó không còn cách nào để nó tấn công hay cám dỗ Giáp nữa. 하나님께서 갑절의 축복을 Và 주셨어요. vì thế nên Chúa đã ban phước cho ông một cách bội phần hơn. 여러분은 욥 같은 고통 당할 필요 없어요. Chúng ta không có cần thiết phải chịu khổ giống như là Giáp. 아예 기뻐하고 즐거워해 버렸어요. Chúng ta cứ hãy đón nhận, cứ hãy vui mừng. 범사에 어떤 일을 만나도 기뻐하고 Cho dù cái việc 즐거워하세요. gì nó xảy ra đối với chúng ta trong đời sống thì cứ hãy vui mừng và cảm tạ. 병이 들어도 병이야 지가 있든지 말든지 나는 기뻐해. Bây giờ tôi có đang đau bệnh hay không, nhưng mà dù có đi nữa thì tôi vẫn sẽ luôn vui mừng. 사업을 했는데 사업이 망해도 나는 하나님 때문에 기뻐해. Cho dù là công ty của tôi bị phá sản đi nữa thì tôi vẫn sẽ vui mừng vì cớ Chúa, vì danh của Ngài. 그렇게 하면 마귀가 감당을 못해요. Nếu quý vị thực sự làm theo lời Chúa như vậy thì ma quỷ nó sẽ không còn tấn công quý vị nữa. 오케이. 자, 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 있습니다. Thì mình thấy ban đầu mình đã học rồi, hàng ngày có ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn. 선하시고 기뻐하시고 온전하신 뜻이 있어요. Ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn. 하나님이 쪼폐 허락하시는 뜻이 Thì 있어요. mình sẽ có hai cái ý muốn của Chúa. Thứ nhất là ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn. Và thứ hai là ý muốn của sự cho phép. Con người. 여기에 내가 있어요. Ở đây là con người, là chúng ta, là mình. 내가 있어요. 나에게는 자유의지가 있어요.
Bản thân chúng ta có ý chí tự do. 그런데 내가 이쪽을 택하면 마귀, Bên đây là ma quỷ. 이쪽을 택하면 하나님이 허락하는 거예요. Và thì nếu chúng ta đứng về phía của ma quỷ thì Đức Chúa Trời thì đó vẫn là ý muốn của Ngài, nhưng mà ý muốn của sự cho phép. 욥이 여기 있어요. Còn Giáp thì ở đây. 욥이 자식 잃을까봐 두려워하고 재산 잃을까봐 두려워했어요. Và thì ban đầu Giáp cũng có thể là sợ hãi bởi vì mất đi những đứa con, sợ hãi bởi vì mất đi cái tài sản. 그 욥기 3장 25절에 보면 내가 두려워하는 그것이 내게 임하고 내가 무서워하는 그것이 내 몸에 미쳤도다 하고 고백합니다. Vì ở trong Giáp đoạn 3 câu 15 ông ghi là tất cả những điều sợ hãi đã đến với ông và những điều ông kinh khiếp đã đến trên thân thể ông. 예, 이게 혹시 재산 잃을까봐 두려워한 거예요. Thì có nghĩa là ông đã sợ cái việc bị mất đi tài sản. 요한일서 4장 18절에 보면 Ở trong Giăng nhất cũng có ghi, đoạn 4 cũng có ghi. 두려움에는 형벌이 따른다고 기록되어 있습니다. 두려움에는 형벌이 따른다. Cái sự sợ hãi nó cũng chính là hình phạt. 두려워하니까 욥 마귀가 뭐라고 해요? 욥 저 두려워하잖아요 하고 고소한 거예요. Và vì thế nên ma quỷ nó kiện cáo, Chúa nhìn đi, Giáp cũng sợ hãi cái điều đó. cáo. 그래서 두려움에는 형벌이 따르는 거예요. Và bởi vì ông có sự sợ hãi nên là cái điều này sẽ đến với ông như là một cái sự hình phạt, cái sự 여러분 đáng phạt. 하나님을 절대적으로 믿고 두려워하지 마세요. Nếu chúng ta thực sự tin Chúa 100% thì chúng ta sẽ không còn cái sự sợ hãi đó nữa. 욥이 하나님을 믿었지만 두려워했어요. Và ở trong cái lập trường của Giáp tin Chúa nhưng mà ông vẫn còn sự sợ hãi. 두려움에는 형벌이 따라요. Và bởi vì cái sự sợ hãi đó thì cái sự đoán phạt đến trên ông. 하나님도 알고 마귀도 알아요. Và điều đó, cái sự sợ hãi đó thì ma quỷ biết và Chúa cũng biết. 마귀가 뭐라고 했을까? 저 두려워하고 있잖아요. Ma quỷ nó cũng kiện cáo, nó bảo là đó, nhìn đi, cái con người đó họ cũng đang sợ hãi mà. 두려움에는 형벌이 따른다며요. Và cái sự sợ hãi đó nó diễn ra thì cái hình phạt, cái sự đoán phạt cũng đến. 그래서 하나님이 허락한 거예요. Và vì thế nên nó cũng là ý muốn Chúa nhưng mà ý muốn cho phép. 그래도 하나님께 감사합니다. 내가 건강한데 혹시 또 육체의 병들면 어떡하지 하고 아주 무서워했어요. Có thể là bây giờ chúng ta đang khỏe mạnh nhưng mà mình cũng hay lo lắng, mình sợ sau này mình bị mắc bệnh thì sao? Mình hay lo lắng. 마귀가 다시 고소해요. Thì ma quỷ nó sẽ đi kiện cáo thôi. 그러니까 허락하는 거예요. Và khi mà nó kiện cáo rồi thì Chúa cho phép cái điều đó nó xảy ra. 자녀들 다 죽었죠. Và mình biết là con cái của Giáp đều bị chết hết. Và ông trở nên nghèo khó. 아내도 욕하고 돌아서고 종들도 그냥 말도 안 듣고 돌아섰어요. Vậy thì vợ cũng bỏ đi, các nô lệ, các tôi tớ cũng bỏ đi và không nói hoài gì tới ông. 욥은 어떻게 보면 시험 당하고 고통 당하는 대표의 대표. Phải nói là Giáp là một trong những cái gọi là một cái đại diện cho những con người chịu khổ, bị cám dỗ. 근데 하나님이 여기에서 허락하셨더라. Vì thì tại đây là ý muốn của Ngài nhưng mà Ngài cho phép. 허락하는 뜻이 있고 Ngài cho phép. 하나님의 절대 주권 가운데는 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 있어요. Lúc nãy tôi đã giải thích rồi tất cả đều là ý muốn của Ngài nhưng mà sẽ có hai kiểu ý muốn. Thứ nhất là ý muốn cho phép và thứ hai là ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn. 하나님이 예수 그리스도에게 성령과 능력을 기름부터 다셨어요. Chúa Giêsu là đấng được sức dầu và Ngài được đầy dẫy Đức Thánh Linh. 그리고는 마귀에게 눌린 욕과 같은 자를 다 고치셨다 했어요. Và Chúa là đấng đã phục hồi và đã chữa lành cho Giáp. 그리고 평안을 주시고 Ban trong sự bình an, 행복을 주시고 ban trong sự hạnh phúc, 생명을 주셨어요. ban trong sự sống. 여러분 예수 그리스도 하나님의 기뻐하신 것은 예수 그리스도의 십자가를 통해서 몽땅 다 준 거예요. Vậy có nghĩa là ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Ngài được thể hiện thông qua thập tự giá. 여러분 십자가에 벤자이 벤파이. Mình thấy đây là như là bên trái và bên phải của thập tự giá. 여러분 기억하시죠? Chúng ta có nhớ không ạ? 하나님께서 마귀를 통해서 허락할 수 있어요. Có những điều nó diễn ra, nó nằm ở trong cái sự cho phép của Chúa nhưng mà đến từ ma quỷ. 2000년 전에 예수님께서 십자가로 다 해결했어요. Nhưng mà 2000 năm trước Chúa đã giải quyết nó trên thập tự giá rồi. 그리고 하나님은 예수 그리스도를 믿는 자에게 Vậy thì đối với những con người tin vào Chúa Giêsu,
자유를 주셨고 thì Chúa cho chúng ta có sự tự do, 생명을 có 주셨고 sự sống, 평안을 có sự 주셨고 bình an, 건강을 có sức 주셨고 khỏe, 부유함을 có sự 주셨고 giàu có. 모든 좋은 것들을 주셨어요. Chúa cho chúng ta mọi thứ. 여러분 욥 시대는 율법 시대예요. Vậy thì mình thấy là vào thời của Gióp là thời kỳ của luật pháp. 욥 시대에는 마귀가 욥을 고소할 수도 있었어요. Vào thời đó là thời kỳ mà ma quỷ nó có thể kiện cáo chúng ta với Chúa. 근데 지금은 예수님이 마귀를 심판했어요. Nhưng mà khi mà Ngài chết thập tự giá rồi thì cái sự phán xét đã đến trên ma quỷ rồi. 마귀가 이제는 여러분을 고소할 권리가 없어요. Bây giờ ma quỷ nó không có quyền kiện cáo chúng ta nữa. 그래서 마귀는 속이는 자가 되었어요. Nhưng mà chúng ta vẫn bị lừa dối bởi nó. 이제는 속일 뿐이지 권리가 없어요. Nó chỉ đang lừa dối chúng ta thôi chứ nó không có quyền để kiện cáo chúng ta. 그래서 사랑하는 자들아 속지 말라고 야고보 선생은 Nên là 말합니다. Gia Cơ cũng khuyên là chúng ta chớ bị lừa dối. 여러분이 속지만 않으면 돼요. Hy vọng chúng ta không bị lừa dối bởi ma quỷ. 사랑하는 여러분, 하나님의 절대 주권을 인정하시고 Tôi mong là chúng ta sẽ công nhận cái chủ quyền tuyệt đối thuộc về Ngài. 그리고 범사에 늘 감사하시기 바랍니다. Tôi ước ao rằng chúng ta cũng sẽ biết tạ ơn Chúa trong mọi sự. 야고보 선생은 환난을 만나거든 온전히 기뻐하라 했어요. Hãy vui mừng trọn vẹn khi mà chúng ta đối diện những sự thử thách, những sự cám dỗ. 야고보 선생이 Và Gia Cơ. 그리고 바울은 이 모든 것 이야기하세요. 만났을 때 내가 기뻐하고 기뻐하더라 했어요. Và Phao-lô cũng vậy, ông nói là ông sẽ rất vui mừng, rất vui lòng khi mà ông kể về những điều mà ông trải qua. 베드로는 다시 이야기를 합니다. Phi-rơ 베드로가 cũng nói, 불과 같은 시험을 만나거든 cho dù gặp những cái sự nan đề như là lửa 어떡하라? thì phải sao ạ? 기뻐하고 즐거워하라. Thì phải vui mừng và hãy tiếp nhận nó. 여러분 아주 불과 같은 시험도 베드로는 즐겼어요. Vậy thì mình thấy rằng là đối với Phi-rơ ông cũng rất là tận hưởng một cách rất là thoải mái. Ông đối diện với cái nan đề. 여러분의 믿음의 수준이 Vậy thì cái tiêu chuẩn đức tin của chúng ta, 야고보의 수준, 바울의 수준, 베드로의 수준이 되시기를 예수님은 축복합니다. Hãy tôi chúc phước cho quý vị cái tiêu chuẩn mà đối diện với nan đề của chúng ta sẽ giống như Gia Cơ, giống Phi-rơ và giống Phao-lô. 여러분 그들은 불과 같은 시험을 당하면서 복음을 전했어요. Cho dù là cái nan đề nó xảy đến giống như là lửa thì họ vẫn đi ra để truyền giáo phúc âm. 그리고 다 순교를 당했어요. Và mình biết rằng là họ là những người đã chết vì danh Chúa. 제 멘토였던 김광신 목사님은 순교가 꿈이었어요. 순교가 꿈이었다고. Và đối với ông mục sư Kim Quang Sinh thì cái việc đi truyền giáo như là một cái ước mơ của ông. 근데 그분이 딱 교회 생일날 교회 설립일에 돌아가셨어요. 2022년에 돌아가셨는데 교회 설립일에 돌아가셨어요. 생일날. Vào cái năm mà gọi là năm kỷ niệm hội thánh được thành lập 21 năm thì ông mục sư Kim Quang Sinh ông qua đời. 근데 그날 제자들 만나서 악수도 하고 안고 기뻐하고 그랬어요. Lúc đó thì ông cũng rất là vui mừng nha. Ông đến hội thánh và ông cũng bắt tay, ông cũng chúc phước cho những cái tín hữu trong hội thánh. Ông chào thăm. 대만에서 사모님을 만나서 이야기를 들었어요. Lúc đó thì tôi Đài Loan. Tôi đi đến Đài Loan thì tôi nghe được vợ của ông kể lại như vậy. 그랬는데 그때가 교회 생일 40주년이었어요. 40주년. 40년 되던. Lúc đó thì kỷ niệm hội thánh là không phải 21 năm mà là 40 năm rồi. 저 깜짝 놀랐어요. Lúc đó thì tôi cũng thật sự rất là ngạc nhiên. 그분은 순교하기를 원했는데. Ông muốn đi truyền giáo. 근데 순교. Ông rất là muốn hy sinh vì danh Chúa. 근데 40주년 교회 설립 40주년에 돌아가신 거예요. Nhưng mà ông lại qua đời vào cái năm kỷ niệm hội thánh được thành lập 40 năm. 꼭 그 40년 만에 모세가 40년 동안 사역하고 돌아가셨듯이. Giống như là Môi-se vậy ha, ông qua đời vào những năm 40 khi mà ông dẫn dắt dân sự trong suốt 40 năm. 여러분 순교한다 할지라도 바울처럼 야고보처럼 베드로처럼
복음을 전하시기를 바랍니다. Vậy thì tôi kể câu chuyện này để tôi muốn nói với quý vị rằng là chúng ta đều muốn hy sinh vì danh Chúa, nhưng mà hãy giống như là Phi-rơ, như Gia-cơ, như là Phao-lô, chúng ta phải có một cái thái độ đối diện với cái điều đó như thế nào. 네, 우리 장주, 우리 로마서 12장 2절 장주 Roma 12장 đoạn 12 2절 câu 한번 2. 읽어보고 Chúng ta xem ở trong Roma đoạn 12 câu 2. 장터녁 Trang đầu á. Trang đầu tiên ạ. trang đầu tiên. Dạ. Ok, ở đây 2, 3. Chúng ta cùng đọc. Đừng làm theo đời này, nhưng hãy biến hóa bởi sự đổi mới của tâm thần mình, để thử cho biết ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Đức Chúa Trời là thế nào. 아멘. 하나님의 기뻐하시고 선하시고 온전한 뜻을 분별하시기 바랍니다. Tôi ước ao rằng chúng ta sẽ nhận biết được ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Đức Chúa Trời. 좋은 일만 아니라 나쁜 일까지, 시험 드는 일까지도 Ý muốn của Ngài đã đều bao gồm tất cả mọi thứ, đó là những cái điều tốt lành, những điều chưa tốt. 하나님을 믿으시고 인정하십시오. Nhưng mà chúng ta cứ hãy tin cậy Chúa và chúng ta công nhận Ngài. 그리고 범사에 Và đặc 감사하십시오. biệt là chúng ta hãy tạ ơn Chúa trong mọi sự. 그리고 모든 일을 즐기십시오. Chúng ta hãy đón nhận mọi thứ với lại cái sự vui mừng, cái sự biết ơn. 그 하나님 믿고 즐기실 분만 일어나시기 바랍니다. 하나님을 믿고 즐기실 분만 일어나세요. Tôi mời hết thảy những con người tin nhận Chúa và vui mừng với mọi sự đứng lên ạ. 안 즐기실 분은 앉아 계세요. Còn ai không vui hay không tin Chúa thì cứ ngồi ạ. 감사 안 하실 분은 앉아 계세요. Ai không biết ơn Chúa thì cứ ngồi cũng được ạ. 감사하고 기뻐하실 분들 다 일어나서 Còn ai vui mừng và tạ ơn Chúa thì chúng ta đứng lên. 마귀가 감당 못하도록 기도하시기 Chúng ta hãy 바랍니다. cầu nguyện đi, rồi ma quỷ sẽ không có cơ hội để tấn công, để cám dỗ chúng ta. 여러분 시험 드는 요소가 있을 거예요. 여러분 삶 가운데 시험 드는 요소가 있을 Bởi 거예요. vì sao? Bởi vì dĩ nhiên là trong đời sống chúng ta cũng sẽ có nhiều điều chúng ta rất là dễ bị cám dỗ. 그걸 생각하면서 감사하시고 기뻐하시기 Nhưng 바랍니다. mà chúng ta hãy suy nghĩ đến điều đó để cầu nguyện, để biết ơn Chúa. 두 손 번쩍 드시고 Chúng ta cùng đưa đôi tay của mình lên. 주여 삼창하시고 기도합니다. Chúng ta sẽ kêu cầu Chúa ơi 3 lần. 하이 바 주여 주여 할렐루야 할렐루야 감은 주어 의견 주어 할렐루야